Hey, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình giới thiệu với anh em một cái account rất là lạ và độc. Với một cái account của free to play nhưng chơi theo hướng chơi là dàn phóng tên lửa. Và hiện tại theo như chủ ác chia sẻ là anh ta vẫn sống tốt nhờ cái đơn vị dàn phóng tên lửa này. Và điều gì làm cho cái tài khoản này nó nổi bật để khiến mình có thể review về tài khoản này thì anh em hãy xem ở phần tiếp theo nhé. Ok. Rồi trước tiên thì đây là cái profile mà mình giới thiệu với anh em. Tài khoản này chơi ở S41 của liên minh VMF, một trong số những liên minh tham gia vào cái chiến trường nhiều sự quan tâm của anh em. Đó là chiến trường có sự góp mặt của Sen, TMEP và RWK trong số các video clip gần đây mà mình đã chia sẻ. Khi mà mình nhìn vào cái account này thì mình thấy một cái chỉ số kill rất là lớn. Với mức power là 146 triệu ở S41 và sở hữu được cái điểm kill là 131 triệu. Với cái điểm chỉ số kill này mình thấy khá là ấn tượng. Nếu như anh chàng này nói rằng anh ta chỉ chơi chuyên về dàn phóng tên lửa thôi chứ không có một đơn vị nào khác. 1,31 triệu điểm giết và trong đó có 129.000 điểm giết là của bậc 15. Bậc 14 là 152k và bậc 13 là 133k. Quá là ấn tượng. Thậm chí là với cái chỉ số này nó còn hơn rất nhiều so với những cái tài khoản mà của các máy chủ cũ đã chơi trước đó rất lâu rồi. Ví dụ như của mình. Ok. Thì chúng ta cũng xem qua cái phần huy chương này. Chúng ta sẽ thấy ở đây mình thấy có 3 cái chiến trường. Chiến trường Moscow anh ta có điểm cỗ máy chiến đấu trong top 30. Và dĩ nhiên đây là chiến trường vàng, chiến trường bạc thôi. Nó cũng chưa phải là chiến trường Epic bởi vì là S41 chưa có cơ hội lọt vào được Epic. Đây là chiến trường của San Francisco cũng là top 30 cỗ máy. Và chiến trường Cairo cũng là top 30 của cỗ máy. Ok. Đó thì nhìn cái thông số huy chương này là có vẻ là uy tín rồi. Thì rõ ràng là các bạn có thể nói rằng là người ta chơi ở chiến trường cấp thấp hơn, đi hành gà là chính. Nhưng hành gà thì chúng ta cũng cần phải có một cái lực cơ bản. Nhưng với 146 triệu lực chiến như thế này thì đối thủ của anh ta cũng tương đồng như thế này chứ cũng không phải là thấp hơn hoặc là cao hơn nhiều đâu. Nhưng mà chúng ta sẽ thấy là cái điểm kill này nó gây cho mình ấn tượng. Và chúng ta xem chi tiết hơn. Đây, chỉ số lính bị mất là 483k. Như vậy là cái con số là 1/3. Giết 3 chết 1. Mình thấy là khá là ok đấy chứ. Và với 149 triệu điểm power như thế này thì anh ta đứng ở đâu trong cái bản đồ này thôi. Mình gọi là bản đồ này. Ok. Thì bản đồ này thì anh ta đứng ở 261. Đấy. Tức là anh ta là người thứ 264 trong cái bản đồ này. Trong số ví dụ như là 255 nhân 8 lên. Ok. Điểm giết của anh ta thì đứng ở hạng 51 trong bản đồ này. Khá là lớn đấy chứ. Có thể là anh ta là chơi là máy chủ mới cũ nhất trong số những người chơi tham gia ở đây thì có thể điểm kill nó lớn hơn. Nhưng mà mình thấy là đứng ở hạng 51 điểm kill của một cái bản đồ CT4 nó cũng là một cái con số nó khá là ok. Thế thì ở đây mình đặt ra một câu hỏi là liệu rằng có khuất tất gì trong quá trình mà xây dựng cái chỉ số kill này không? Mình nghĩ rằng là anh ta sẽ về CT3 anh ta búp kill. Anh ta có những cái dàn ác phụ, anh ta búp kill toàn kill 15 cho cái đơn vị này thôi. Thì cái này có lẽ là cần những người chơi ở S41 xác thực lại giúp mình. Chứ mình không có điều kiện để đi xác thực cái điều đó. Thì anh em đánh giá nó sẽ khách quan hơn nhé. Là liệu rằng cái account này có búp kill không? Nhưng mình hỏi chủ ác thì chủ ác bảo là em không. Toàn là tự đánh tự điều thôi. Ok. Nếu mà tự đánh tự điều như vậy thì khá là ổn nếu đối với một người chơi mà chuyên về dàn phóng tên lửa. Thì đây có lẽ là một cái tín hiệu rất là đáng mừng dành cho những anh em có sở thích về đơn vị này. Rồi, chúng ta sẽ xem qua về kho đồ của anh ta trước. Đó. Kho đồ của anh ta đây. Nhiều người chơi vẫn cứ nhắn tin hỏi mình là anh ơi em chơi đội hình như thế này có được không? Đội hình như thế kia có được không?
thì các bạn có thể nhìn thấy tương lai của những tài khoản mà các bạn đang chơi. Đây là tài khoản free to play. Nhìn qua về cái kho đồ thì chúng ta thấy rằng không có nhiều lựa chọn để mình có thể chơi được cái thứ gọi là đội hình. Ở đây chúng ta chỉ có mỗi một đơn vị duy nhất là đơn vị dàn phóng tên lửa và đơn vị pháo chống tăng của Đức. Tiêm kích thì anh ta chơi phe còn lại, đó tức là gì? Mỗi một phe chúng ta lựa chọn ra một đơn vị để nâng cấp lên hiện đại. Và khi nào đưa nó lên được 9.2 thì chúng ta mới nghĩ đến đơn vị tiếp theo, hoặc là dàn trải ra giống như anh chàng này. Rồi nếu như mà chuyên về dàn phóng tên lửa thì chúng ta sẽ thấy là anh chàng này xem là đồ đạc nó như thế nào. Đấy, dàn phóng tên lửa thì rất đáng tiếc là các cái phụ tùng của anh ta vẫn đang chỉ ở mức vàng thôi. Và cờ lê thì mới chỉ dừng lại ở mức level 95. Free to play mà thì không có nhiều điều kiện. Nhưng nhiều người sẽ nhận ra ngay là tại sao lại có cái ngoại trang của đơn vị nằm ở đây. Thì free to play đến một cái thời điểm mà có một cái ngoại trang dành cho đơn vị anh ta đang chơi. Thế là anh ta sẽ phải bắt buộc đầu tư ra vài trăm nghìn để lấy được cái ngoại trang này. Đấy là cái lần đầu tư tiền duy nhất mà theo như chủ AK có chia sẻ, là anh ta chỉ mua mỗi một cái này thôi. Ok, rồi chiến trường này thì do nó giới hạn lên 9.1 cho nên là toàn bộ những cái linh kiện, cấu kiện tinh chế là anh ta sẽ dồn sang đơn vị pháo chống tăng. Và do có cái sự chuyển biến về pháo chống tăng, anh ta có thử chơi pháo chống tăng. Nhưng theo cảm nhận của chủ AK thì anh ta chia sẻ rằng pháo chống tăng không đem lại cái niềm vui bằng đơn vị dàn phóng tên lửa. Ok. Đây rồi, anh ta dồn cờ lê sang bên này. Thảo nào mà bên dàn phóng tên lửa mới chỉ có 94 thôi. Hóa ra là đầu tư linh kiện cờ lê hiện đại lên đến level 80 cho pháo chống tăng để chơi thử. Đó. Ok, rồi phần nghiên cứu chúng ta sẽ xem cái tài khoản này nghiên cứu thế nào. Và rõ ràng là mình nghĩ là anh ta sẽ đầu tư vào nhánh pháo là chính. Rồi, do là free to play cho nên không có nhiều điều kiện về hàng chờ nghiên cứu. Đây các bạn nhìn thấy, không có thêm hàng chờ nghiên cứu nào cả. Và cái cây quân đội anh ta vẫn đang nghiên cứu, đang dở dang. Những cái thứ đang dở dang. Còn tác chiến nâng cao thì rõ ràng đầu tư tập trung chủ yếu vào nhánh pháo. Thậm chí nhánh pháo anh ta cũng chưa được tối đa. Đấy, mình gọi là hóa vàng. Đấy, mới chỉ nghiên cứu được đến mốc cuối là dừng. Đấy. Còn chiến tranh hiện đại thì cũng tương tự như vậy. Anh ta đang nghiên cứu được 2/3 quãng đường rồi, còn một nửa nữa thôi. Đó. Thì có lẽ là mình đoán là anh ta đang hết cái điểm vinh dự chiến đấu, vinh dự thành phố này. Đó. Thì những người chơi free to play thì rõ ràng là chúng ta không có nhiều điều kiện để chúng ta đầu tư. Và rõ ràng là phần nghiên cứu là các bạn cũng cần phải cân nhắc rất kỹ lưỡng để chúng ta làm sao tối ưu hóa được cây công nghệ và tối ưu hóa được sức mạnh của mình. Rồi, như vậy là nghiên cứu đã xong. Bây giờ chúng ta sẽ xem về hướng sĩ quan. Và rõ ràng là sĩ quan thì chúng ta sẽ thấy là anh ta đang có các sĩ quan chuyên về pháo binh. Antonia Shevchenko này, rồi Thiên Lý Nhãn này, và Bạch Kim. Gần đây nhất thì anh ta có thức tỉnh anh chàng họa sĩ đại tài này, Maestro. Okay. Còn ngoài ra thì không còn có sĩ quan nào cả. Ở S41 thức tỉnh các sĩ quan 1, 2, 3, 4 4 sĩ quan. Còn lại là những sĩ quan free. Đó, không có gì nhiều. Không quân 5, 6. Cái được 6 sĩ quan thôi. Đấy là sĩ quan. Thì bạn có thể lán lại phần sau của clip. Mình sẽ để lại cái cách phối cách học skill của anh chàng này để chúng ta, nếu như các bạn có niềm đam mê chung sở thích về đơn vị dàn phóng tên lửa thì có thể là học tập cái kỹ năng hoặc học tập cách sắp xếp sĩ quan của anh chàng này sau nhé. Và rõ ràng là các bạn có thể nhìn thấy phần đội hình của anh ta đang có ở đây là chúng ta không có nhiều điều kiện để lựa chọn các đơn vị khác nhau, cho nên chúng ta cần tối ưu hóa về phần buff phe. Anh ta triển khai toàn bộ những đơn vị còn lại ở dạng level 1, thậm chí những đơn vị chỉ là 5 sao để vào các trại lính cho nó có để kích hoạt buff phe thôi. Ví dụ đây là trại lính lục quân thì sẽ có 4 đơn vị của sư đoàn tiên phong, cộng thêm 2 đơn vị của không quân nữa là chúng ta sẽ có 6, buff phe là 6, cộng thêm một đơn vị tiêm kích và một đơn vị chủ lực của anh ta. Buff 611
một cái búp là rất là tối ưu rồi đối với những anh em mà chúng ta không có nhiều điều kiện đầu tư vào quân đội nhá. Đó, thì mình có thể học tập về cái này. Thế thì ở đây chúng ta có hai sự lựa chọn về học sĩ quan, một là kết hợp với thiên lý nhãn và hai là kết hợp với bạch kim. Thì do là anh ta mới chuyển thử sang đơn vị pháo chống tăng cho nên bạch kim anh ta gắn cùng với họa sĩ đại tài. Còn chủ lực của anh ta vẫn là bạch kim cộng thay phiên với thiên lý nhãn, bắt cặp với Antonia Shevchenko. Đó là cái con bài chủ lực để giúp anh ta kiếm được 1,3 triệu điểm Q. Về chủ A Cao có chia sẻ thêm về một kỹ năng cầm điều khiển dàn phóng tên lửa. Đó là cái này. Trước tiên là các bạn cần phải nghiên cứu được cái cây công nghệ liên quan đến pháo, đến dàn phóng tên lửa này. Cái này, cái công nghệ này nó sẽ giúp cho dàn phóng tên lửa của bạn, cái phát bắn đầu tiên ấy, nó sẽ chỉ còn có 2 giây thôi, bắn rất là nhanh. Đó, và chúng ta cần lợi dụng cái điểm 2 giây này để tiêu diệt các đơn vị pháo của đối phương. Và rõ ràng là các bạn nếu như ai chơi về dàn phóng tên lửa, chúng ta sẽ thấy là độ bền, phần kháng và độ bền của đơn vị dàn phóng tên lửa nó khá là thấp và nó rất dễ chết, cho nên là vấn đề là làm sao cần phải bảo toàn được cái sinh mạng của cái đơn vị dàn phóng tên lửa này. Cho nên anh ta chia sẻ là luôn luôn đứng phía sau hàng tiền đạo của mình, và lợi dụng cái điểm 2 giây đó để thực hiện tấn công. Ví dụ đây này, chúng ta có thể tấn công một đơn vị pháo này, thì các bạn thấy 2 giây thì cứ mỗi lần lốt được 2 giây là các bạn nhấn auto attack là nó sẽ tự động lốt lại 2 giây. Ok, đây này, ví dụ như này. Đó. Đó, đây mình sẽ điều khiển lại cái đơn vị này cho các bạn nhìn. Cái lợi điểm này nó sẽ khiến cho đơn vị dàn phóng tên lửa của chúng ta lúc nào cũng được loát 2 giây, và từ đó là khiến các cái kỹ năng sĩ quan nó có thể xuất hiện, nó có thể xuất skill được dễ hơn. Đây này. Đó. Đó. Ok. Đấy, thì khi mà đầy thanh nộ như thế này là chúng ta có thể là vã skill vào đối phương và ủ té quyền. Ok, đấy là cách chơi của anh ta. Thì cái này nó cũng không phải là kỹ năng mới gì cả, nhưng mà mình thấy rằng với cái chỉ số như vậy và cái thông số như thế này, nó có thể kiếm được rất nhiều kill. Thì có lẽ là những anh em đam mê cùng với trường phái này, chúng ta cũng có thêm cái điểm hy vọng. Và sâu thêm cho anh em xem về phần bên dưới này, chúng ta sẽ thấy là thủ hộ vẫn không có nhé. Rồi điểm uy thế, rõ ràng là chúng ta có mua một vài gói thì cái điểm uy thế này nó sẽ không được tốt bằng cái A Cao gần đây nhất mà mình có review. Nhưng mà giữ mức uy thế như thế này là cũng đã ok rồi. Chứ là cái tài khoản này đầu tư rất là ít mà để vẫn đạt được hiệu quả tối ưu. Đấy, vẫn đạt được hiệu quả cao như vậy và chúng ta thấy là ok nha. Và mình cũng có soi qua cái cẩm nang. Cái cẩm nang kỷ niệm đợt 2 năm này thì đúng rõ ràng là anh ta cũng chỉ đầu tư toàn bộ những gì mình có để tìm kiếm được các cái bản vẽ, bản thiết kế, linh kiện của đơn vị dàn phóng tên lửa thôi. Và rõ ràng là cái điều anh ta chia sẻ là chơi dàn phóng tên lửa từ đầu trò chơi có lẽ là chính xác. Ok, đây này nhá, đây này. Cái đơn vị, cái lúc mà kỷ niệm 2 năm là anh ta mới có 71 triệu lực chiến thôi. Và đơn vị lớn nhất của anh ta là đơn vị dàn phóng tên lửa với mã là BM21 Prima. Lúc đó level 200 và lực chiến là 9 triệu hỏa lực. Đấy. Okay. Đấy. Rồi tiếp theo là đến cái phần sĩ quan này, là anh ta mới có lúc đó mới có một sĩ quan từ quầy rượu thôi. Sau đó là đồ đạc đây. Đó, linh kiện vàng cộng và vàng cộng cộng. Trong đó là phần cơ chế linh kiện là anh ta đầu tư vào cho dàn phóng tên lửa cấp bậc là 100. Đó, như vậy thì rõ ràng là anh ta chỉ chơi chuyên về dàn phóng tên lửa thôi. Và nhìn vào cái kho đồ, kho xe này thì chúng ta rõ ràng là chúng ta thấy rằng là không có nhiều lựa chọn để các bạn có thể chơi các đơn vị khác nhau. Phân rã đơn vị dàn phóng này thì biết chơi đơn vị nào bây giờ nhỉ? Đó thì hy vọng là thông qua cái video clip này thì có lẽ là sẽ giúp cho anh em có một cái động lực để chúng ta chơi về cái đơn vị này và cố gắng là giữ cái niềm đam mê nhé. Phần tiếp theo thì mình sẽ show cho anh em hai cái bức ảnh về cách mà anh chàng này sắp xếp sĩ quan và học kỹ năng của các sĩ quan khác nhau cho từng tình huống. Tình huống thứ nhất là liên quan đến khả năng công thành
Đấy, khi mà anh ta off game và anh ta gửi cái đơn vị dàn phóng tên lửa này cho các tập đoàn quân để người chơi khác sử dụng, thì anh ta sẽ sử dụng cặp chơi là Thiên Lý Nhãn cộng với Antonia Shevchenko. Còn khi anh ta có thể trực tuyến được và anh ta tự động điều khiển được đơn vị dàn phóng tên lửa của chính mình, một đơn vị thôi, thì anh ta sẽ sử dụng đơn vị cặp sĩ quan là ngọn lửa bạch kim cộng với Antonia Shevchenko với cái cách học kỹ năng như thế này. Đó, thì đây chính là cái cách mà các bạn có thể tham khảo. Với những ai mà chơi chuyên về dàn phóng tên lửa thì chúng ta vẫn có cơ hội được nhìn thấy ánh sáng ở cuối đường hầm nha. Rồi, có lẽ là clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Cảm ơn bạn Nam Sang đến từ S41 đã cho mình mượn cái account này để có thể chia sẻ đến cho tất cả những người chơi đam mê về đơn vị dàn phóng tên lửa của Đảng Trật Tự. Chúng ta có tiếp tục có niềm đam mê và có niềm tin về cái sức mạnh của đơn vị này. Và một khi chúng ta đã có niềm tin thì chúng ta sẽ khai thác được sức mạnh tối đa của nó nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Goodbye.